Thuật ngữ hiệu suất cấp độ con người đôi khi được sử dụng một cách không chính thức trong các bài báo nghiên cứu. Nhưng hãy để tôi chỉ cho bạn cách chúng ta có thể định nghĩa nó một cách chính xác hơn và cụ thể là sử dụng định nghĩa của cụm từ hiệu suất cấp độ con người hữu ích nhất để giúp bạn thúc đẩy tiến độ trong dự án học máy của bạn. Vì vậy, hãy nhớ lại từ video trước rằng một trong những cách sử dụng cụm từ này, lỗi của con người, là nó cho chúng ta một cách để ước tính lỗi Bayes, lỗi tốt nhất có thể mà bất kỳ hàm nào có thể, hoặc bây giờ hoặc trong tương lai, có thể đạt được. Vì vậy, hãy ghi nhớ điều đó. Chúng ta hãy xem xét một ví dụ phân loại hình ảnh y tế. Giả sử rằng bạn muốn xem một hình ảnh X-quang như thế này và đưa ra quyết định phân loại chẩn đoán. Và giả sử rằng một người bình thường không được đào tạo đạt được 3% lỗi trong nhiệm vụ này. Một bác sĩ điển hình có thể là một bác sĩ X-quang điển hình đạt được 1% lỗi. Một bác sĩ có kinh nghiệm làm tốt hơn 0,7% lỗi. Và một nhóm các bác sĩ có kinh nghiệm. Nghĩa là nếu bạn có một nhóm các bác sĩ có kinh nghiệm và yêu cầu tất cả họ xem hình ảnh và thảo luận và tranh luận về hình ảnh cùng nhau, ý kiến đồng thuận của họ thực tế là 0,5% lỗi. Vì vậy, câu hỏi tôi muốn đặt ra cho bạn là bạn nên định nghĩa lỗi cấp độ con người như thế nào? Lỗi cấp độ con người là 3%, 1%, 0,7% hay 0,5%? Hãy thoải mái tạm dừng video này để suy nghĩ về nó nếu bạn muốn. Và để trả lời câu hỏi đó, tôi khuyên bạn nên ghi nhớ rằng một trong những cách hữu ích nhất để nghĩ về lỗi của con người là một đại diện hoặc ước tính cho lỗi Bayes. Vì vậy, xin vui lòng tạm dừng video này để suy nghĩ về nó một lúc nếu bạn muốn. Nhưng đây là cách tôi sẽ định nghĩa lỗi cấp độ con người. Đó là nếu bạn muốn một đại diện hoặc ước tính cho lỗi Bayes, thì với việc một nhóm các bác sĩ có kinh nghiệm thảo luận và tranh luận có thể đạt được 0,5% lỗi, chúng ta biết rằng lỗi Bayes nhỏ hơn hoặc bằng 0,5%. Vì vậy, bởi vì một số hệ thống, nhóm bác sĩ có thể đạt được 0,5% lỗi. Vì vậy, theo định nghĩa, lỗi tối ưu về mặt lý thuyết phải là 0,5% hoặc thấp hơn. Chúng ta không biết nó tốt hơn bao nhiêu. Có thể có một nhóm lớn hơn gồm các bác sĩ có kinh nghiệm hơn có thể làm tốt hơn nữa. Vì vậy, có thể nó thậm chí còn tốt hơn một chút so với 0,5%, nhưng chúng ta biết lỗi tối ưu không thể cao hơn 0,5%. Vì vậy, những gì tôi sẽ làm trong bối cảnh này là sử dụng 0,5% làm ước tính của chúng ta cho lỗi Bayes. Vì vậy, tôi sẽ định nghĩa hiệu suất cấp độ con người là 0,5%, ít nhất là nếu bạn đang hy vọng sử dụng lỗi cấp độ con người trong phân tích độ chệch và phương sai như chúng ta đã thấy trong video trước. Bây giờ, với mục đích xuất bản một bài báo nghiên cứu hoặc với mục đích triển khai một hệ thống, có thể có một định nghĩa khác về lỗi cấp độ con người mà bạn có thể sử dụng. Đó là miễn là bạn vượt qua hiệu suất của một bác sĩ điển hình. Điều đó có vẻ như là một kết quả rất hữu ích đã đạt được và có thể vượt qua một bác sĩ X-quang. Hiệu suất của một bác sĩ có thể có nghĩa là hệ thống đủ tốt để triển khai trong một số ngữ cảnh. Vì vậy, có thể bài học rút ra từ điều này là phải rõ ràng về mục đích của bạn là gì trong việc định nghĩa thuật ngữ lỗi cấp độ con người. Và nếu mục đích là để cho thấy rằng bạn có thể vượt qua một người duy nhất và do đó lập luận để triển khai hệ thống của bạn trong một số ngữ cảnh, có thể đây là định nghĩa thích hợp. Nhưng nếu mục tiêu của bạn là đại diện cho lỗi Bayes, thì đây là định nghĩa thích hợp. Để hiểu tại sao điều này lại quan trọng, hãy xem xét một ví dụ phân tích lỗi. Giả sử đối với một ví dụ chẩn đoán hình ảnh y tế, lỗi huấn luyện của bạn là 5% và lỗi tử vong của bạn là 6%. Và trong ví dụ từ slide trước, hiệu suất cấp độ con người của chúng ta, và tôi sẽ coi đây là một đại diện cho lỗi Bayes. Tùy thuộc vào việc bạn định nghĩa nó là hiệu suất của bác sĩ điển hình hay bác sĩ có kinh nghiệm hay một nhóm bác sĩ, bạn sẽ có 1% hoặc 0,7% hoặc 0,5% cho điều này. Và hãy nhớ lại các định nghĩa của chúng ta từ video trước rằng khoảng cách này giữa lỗi Bayes hoặc ước tính lỗi Bayes và lỗi huấn luyện, tôi đã gọi đó là thước đo độ chệch có thể tránh được. Và đây là một thước đo hoặc ước tính mức độ vấn đề phương sai mà bạn gặp phải trong thuật toán học của mình. Vì vậy, trong ví dụ đầu tiên này, bất kể bạn lựa chọn nào trong số này, thước đo độ chệch có thể tránh được sẽ là một cái gì đó như 4%. Vì vậy, nó sẽ ở đâu đó giữa, tôi đoán,
4% nếu bạn lấy đến 4,5%, nếu bạn sử dụng 0,5%, trong khi đây là 1%. Vì vậy, trong ví dụ này, tôi sẽ nói rằng không thực sự quan trọng bạn sử dụng định nghĩa nào về lỗi cấp độ con người, cho dù bạn sử dụng lỗi của bác sĩ điển hình hay lỗi của một bác sĩ có kinh nghiệm hay lỗi của một nhóm bác sĩ có kinh nghiệm. Điều này, cho dù đây là 4% hay 4,5%, rõ ràng là lớn hơn vấn đề phương sai. Và vì vậy, trong trường hợp này, bạn nên tập trung vào các kỹ thuật giảm độ chệch, chẳng hạn như huấn luyện một mạng lớn hơn. Bây giờ, hãy xem xét một ví dụ thứ hai. Giả sử lỗi huấn luyện của bạn là 1% và lỗi phát triển của bạn là 5%. Sau đó, một lần nữa, nó không thực sự quan trọng. Có vẻ hơi học thuật cho dù hiệu suất cấp độ con người là 1% hay 0,7% hay 0,5%, bởi vì bất kể bạn sử dụng định nghĩa nào trong số này, thước đo độ chệch có thể tránh được của bạn sẽ là, tôi đoán là ở đâu đó giữa 0% nếu bạn sử dụng đến 0,5%, phải không? Đó là khoảng cách giữa hiệu suất cấp độ con người và lỗi huấn luyện của bạn, trong khi khoảng cách này là 4%. Vì vậy, 4% này sẽ lớn hơn nhiều so với độ chệch có thể tránh được bằng mọi cách. Và vì vậy, bạn biết đấy, điều này gợi ý rằng bạn có thể tập trung. Bạn nên tập trung vào các kỹ thuật giảm phương sai như chính quy hóa hoặc có được một tập huấn luyện lớn hơn. Nhưng nơi nó thực sự quan trọng sẽ là nếu lỗi huấn luyện của bạn là 0,7%. Vì vậy bạn đang làm rất tốt bây giờ, và lỗi chết người của bạn là 0,8%. Trong trường hợp này, điều thực sự quan trọng là bạn sử dụng ước tính của mình cho lỗi cơ sở là 0,5%. Bởi vì trong trường hợp này, thước đo mức độ chệch có thể tránh được của bạn là 0,2%, lớn gấp đôi so với thước đo phương sai của bạn, chỉ là 0,1%. Và vì vậy, điều này cho thấy rằng có lẽ cả độ chệch và phương sai đều là vấn đề, nhưng có lẽ độ chệch có thể tránh được là một vấn đề lớn hơn một chút. Và trong ví dụ này, 0,5%, như chúng ta đã thảo luận ở slide trước, là thước đo tốt nhất cho lỗi Bayes, bởi vì một nhóm các bác sĩ có thể đạt được hiệu suất đó. Nếu bạn sử dụng 0,7 làm đại diện cho lỗi Bayes, bạn sẽ ước tính độ chệch có thể tránh được gần như là 0%. Và bạn có thể đã bỏ lỡ rằng bạn thực sự nên cố gắng làm tốt hơn trên tập huấn luyện của mình. Vì vậy, tôi hy vọng điều này cũng cho thấy lý do tại sao việc đạt được tiến bộ trong bài toán học máy trở nên khó khăn hơn khi bạn đạt được hoặc khi bạn tiến gần đến hiệu suất cấp độ con người. Trong ví dụ này, một khi bạn đã đạt đến lỗi 0,7%, trừ khi bạn rất cẩn thận về việc ước tính lỗi Bayes, bạn có thể không biết bạn còn cách lỗi Bayes bao xa, và do đó bạn nên cố gắng giảm độ chệch có thể tránh được bao nhiêu. Trên thực tế, nếu tất cả những gì bạn biết là một bác sĩ điển hình đạt được 1% lỗi, và có thể rất khó để biết liệu bạn có nên cố gắng làm cho tập huấn luyện của mình phù hợp hơn nữa hay không. Và vấn đề này chỉ nảy sinh khi bạn đang làm rất tốt bài toán của mình, chỉ khi bạn đang làm 0,7%, 0,8%, thực sự gần với hiệu suất cấp độ con người. Trong khi thực tế hai ví dụ ở bên trái, khi bạn ở xa hiệu suất cấp độ con người hơn, thì việc xác định xem bạn nên tập trung vào độ chệch hay phương sai sẽ dễ dàng hơn. Vì vậy, đây có thể là một minh họa cho lý do tại sao khi bạn tiến gần đến hiệu suất cấp độ con người, việc tách biệt các hiệu ứng độ chệch và phương sai thực sự khó hơn. Và do đó tại sao tiến độ trong dự án học máy của bạn trở nên khó khăn hơn khi bạn đang làm rất tốt. Vì vậy, chỉ để tóm tắt những gì chúng ta đã nói, nếu bạn đang cố gắng hiểu độ chệch và phương sai nơi bạn có ước tính về lỗi cấp độ con người, đối với một nhiệm vụ mà con người có thể làm khá tốt, bạn có thể sử dụng lỗi cấp độ con người như một đại diện hoặc như một xấp xỉ cho lỗi Bayes. Và vì vậy, sự khác biệt giữa ước tính của bạn về lỗi Bayes cho bạn biết độ chệch có thể tránh được bao nhiêu, có bao nhiêu độ chệch có thể tránh được, và sự khác biệt giữa lỗi huấn luyện và lỗi phát triển cho bạn biết mức độ phương sai là một vấn đề như liệu thuật toán của bạn có thể khái quát hóa từ tập huấn luyện sang tập phát triển hay không. Và sự khác biệt lớn giữa cuộc thảo luận của chúng ta ở đây và những gì chúng ta đã thấy trong khóa học trước là thay vì so sánh lỗi huấn luyện với 0% và chỉ gọi đó là ước tính của độ chệch. Ngược lại, trong video này, chúng ta có một phân tích chi tiết hơn, trong đó không có kỳ vọng cụ thể nào rằng bạn sẽ nhận được lỗi 0%. Bởi vì đôi khi lỗi Bayes khác không, và đôi khi không có gì có thể làm tốt hơn một ngưỡng lỗi nhất định. Và vì vậy, trong khóa học trước, chúng ta đang đo lỗi huấn luyện và xem lỗi huấn luyện lớn hơn không bao nhiêu, và chỉ sử dụng điều đó để cố gắng hiểu độ chệch của chúng ta lớn như thế nào.
Và điều đó hóa ra là hoạt động tốt cho các bài toán mà lỗi Bayes gần bằng 0%, chẳng hạn như nhận dạng mèo. Con người gần như hoàn hảo cho việc đó, vì vậy lỗi Bayes cũng gần như hoàn hảo cho việc đó. Vì vậy, điều đó thực sự hoạt động tốt khi lỗi Bayes gần bằng 0. Nhưng đối với các bài toán mà dữ liệu bị nhiễu, như nhận dạng giọng nói trên âm thanh rất ồn ào, mà đôi khi không thể nghe thấy những gì đã nói và có được bản ghi chính xác. Đối với những bài toán như vậy, việc có một ước tính tốt hơn cho lỗi Bayes có thể giúp bạn ước tính tốt hơn độ chệch và phương sai có thể tránh được, và do đó đưa ra quyết định tốt hơn về việc nên tập trung vào các chiến thuật giảm độ chệch hay các chiến thuật giảm phương sai. Vì vậy, để tóm tắt lại, việc có một ước tính về hiệu suất cấp độ con người cung cấp cho bạn một ước tính về lỗi Bayes, và điều này cho phép bạn nhanh chóng đưa ra quyết định hơn về việc bạn nên tập trung vào việc cố gắng giảm độ chệch hay cố gắng giảm phương sai của thuật toán của bạn. Và các kỹ thuật này có xu hướng hoạt động tốt cho đến khi bạn vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Sau đó bạn có thể không còn có một ước tính tốt về lỗi Bayes mà vẫn giúp bạn đưa ra quyết định này một cách thực sự rõ ràng. Bây giờ, một trong những phát triển thú vị trong học sâu là đối với ngày càng nhiều nhiệm vụ, chúng ta thực sự có thể vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Trong video tiếp theo, hãy nói thêm về quá trình vượt qua hiệu suất cấp độ con người.